quý vị khán giả, bệnh trào ngược dạ dày thực quản là bệnh lý đang có xu hướng gia tăng ở Việt Nam và các triệu chứng của căn bệnh trào ngược dạ dày thực quản dễ bị nhầm lẫn và thường được quy cho các căn bệnh khác như viêm loét dạ dày, tá tràng, viêm thanh quản, viêm mũi xoang. Chính vì thế dễ dẫn đến những chẩn đoán sai và khó điều trị. Ngày hôm nay chuyên mục tư vấn sức khỏe sẽ có cuộc trò chuyện với Phó Giáo sư Tiến sĩ Đào Văn Long, trưởng khoa tiêu hóa Bệnh viện Bạch Mai để giúp quý vị khán giả hiểu hơn về căn bệnh này. Vâng, xin cảm ơn Phó Giáo sư Đào Văn Long đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Vâng, thưa Phó Giáo sư Đào Văn Long, xin Phó Giáo sư có thể cho biết là bệnh trào ngược dạ dày thực quản là gì và những đối tượng như thế nào thì dễ gặp phải căn bệnh này? Cái hiện tượng mà thức ăn cũng như là dịch trong dạ dày đi lên thực quản thì được gọi là trào ngược. Nhưng mà khi mà cái hiện tượng này nó làm xuất hiện những triệu chứng hoặc là biến chứng thì lúc đó chúng ta gọi là bệnh trào ngược dạ dày thực quản. Nói như thế để chúng ta có thể hiểu là có những cái dạng trào ngược bình thường, thí dụ như là chúng ta một cái nhưng nó không phải là bệnh lý. Nhưng mà trong trường hợp mà nó gây nên triệu chứng, thí dụ họ đau, họ khó nuốt chẳng hạn, thì lúc bây giờ hoặc là có những cái biến chứng như hẹp thực quản thì lúc bây giờ chúng ta gọi đó là bệnh trào ngược dạ dày thực quản. Có thể nói là tất cả mọi lứa tuổi thì đều có thể bị trào ngược dạ dày thực quản, nhưng có một vài cái đối tượng là có nguy cơ cao hơn. Tôi lấy thí dụ như trẻ em chẳng hạn là có nguy cơ cao, người béo phì chẳng hạn là có nguy cơ cao hơn. Còn cái bệnh này nó gặp ở mọi lứa tuổi. Càng lâu thì nguy cơ bị ung thư thực quản càng cao. Ngoài ra còn có các biến chứng viêm thanh quản, viêm xoang, viêm mũi họng, viêm phổi do hít phải trào ngược xảy ra vào ban đêm. Thưa Phó Giáo sư Đào Văn Long, vậy những triệu chứng điển hình của căn bệnh này đó là gì ạ? Cái triệu chứng điển hình nhất rất dễ nhận ra đó là cái cảm giác nóng rát ở cái vùng thượng vị, mà có một số người họ mô tả như là trong cái ngực của họ, trong cái bụng của họ là giống như có lửa đốt ấy. Và cái cảm giác nóng này nó có thêm một cái đặc trưng nữa, tức là nó lan lên trên, nó lan lên phía cổ. Cho nên trong một số trường hợp chúng ta nhầm với những người bệnh này, nhầm với bị đau tim, với cái suy mạch vành, người ta gọi cái chứng này là chứng đau ngực không xoắn tim. Đấy. Thì đó là một số những cái biểu hiện của nó. Nó hay gặp hơn khi mà người ta sau bữa ăn, khi người ta cúi xuống, cúi, rồi có một số trường hợp ví dụ như thể là về đêm chẳng hạn thì người ta thức ngủ bởi những cái triệu chứng đau và nóng rát như vậy. Cái cảm giác mà ngày xưa người ta mô tả hết sức là điển hình, đó là như có lửa đốt ở trong bụng. Vâng ạ. Một số những trường hợp nữa thì cái triệu chứng này nó có hai cái, đó là tôi nói là trường hợp điển hình. Tuy nhiên cái trào ngược dạ dày thực quản này đôi khi nó lại không chỉ biểu hiện ở trong cái hệ thống đường tiêu hóa mà nó có thể biểu hiện ra rất là nhiều. Các bạn biết rằng là cái bộ răng của chúng ta là một cái góc, một cái phần rất là quan trọng của sắc đẹp. Nhưng mà cái hàm răng của con người của chúng ta có một phần rất quan trọng bị phá hủy do bệnh trào ngược dạ dày thực quản, có một tỷ lệ rất là cao. Thậm chí là một số những cái bệnh như là bệnh tai mũi họng, viêm tai giữa chẳng hạn, viêm họng chẳng hạn, ung thư họng chẳng hạn cũng liên quan đến trào ngược dạ dày thực quản. Rồi một số những cái bệnh phổi chẳng hạn, thí dụ như ở các cháu chẳng hạn, hoặc là một số người bị hen, người ta thấy là có thể có liên quan với trào ngược dạ dày thực quản. Người mắc chứng bệnh này thường có các triệu chứng như ợ nóng, ợ chua, đầy bụng, buồn nôn, khó nuốt, cảm giác cồn cào, nóng rát ở trên rốn khi đói hoặc sau khi ăn quá no. Để giảm thiểu sự khó chịu này, cần tránh tuyệt đối những loại thực phẩm sau đây. Cà phê, trà và những đồ uống chứa caffeine. Những đồ uống này chứa caffeine và tinh chất trà xanh
Những chất này sẽ làm tăng sự giãn cơ phòng giới thực quản cũng như tăng sự tiết axit trong dạ dày. Vì vậy, hiện tượng trào ngược càng dễ xảy ra hơn. Đồ uống có ga. Bạn cần tránh những đồ uống có ga bởi vì những đồ uống này sẽ làm chướng bụng và gây ra những tác động không tốt đối với cơ thắt dạ dày thực quản. Rượu, bia và những đồ uống có pha rượu. Tất cả những đồ uống có pha rượu đều có hại đối với sự co giãn của cơ thắt thực quản. Đó là một chiếc van cơ để ngăn dịch từ dạ dày trào ngược lên thực quản. Khi dạ dày này đang rỗng mà bạn uống các đồ uống này thì tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry. Bạc hà là một tác nhân kích thích sự co giãn cơ thắt thực quản. Nó cũng tương tự như trường hợp của cà chua. Gia vị và hương liệu. Gia vị và hương liệu là những chất gây kích thích lớp màng thực quản và cũng làm tăng cảm giác nóng rát dạ dày. Vì vậy, không nên sử dụng những chất này trong bữa ăn hàng ngày. Thưa Phó Giáo sư Đào Văn Long, vậy với bệnh trào ngược dạ dày thực quản thì chúng ta cần có những phương pháp điều trị như thế nào? Về điều trị cái căn bệnh dạ dày trào ngược dạ dày thực quản thì có hai phần. Phần thứ nhất là chế độ ăn uống và sinh hoạt. Tôi nói trước hết là chế độ ăn uống. Ăn uống thì các bạn tránh ăn những cái bữa ăn quá nhiều, quá no, tránh uống rượu, cà phê, tránh hút thuốc lá, sô-cô-la. Những cái chất này nó làm cho cái cơ thắt thực quản dưới nó bị giãn ra. Do đó thức ăn khi mà dạ dày co bóp để tống thức ăn xuống ruột thì thay vì nó đi xuống ruột thì lại trào ngược lên trên thực quản. Do đó cho nên là chúng ta phải tránh. Đấy là trước hết là về mặt ăn uống là như vậy. Về sinh hoạt thì nó cũng có một số. Các bạn không nên nằm ngay sau khi ăn. Tốt nhất là sau bữa ăn một vài tiếng đồng hồ chúng ta mới nằm. Thứ hai là những người mà bị trào ngược dạ dày thực quản có triệu chứng tương đối điển hình thì nên kê cái đầu giường của mình cao lên, kê đầu giường chứ không phải là gối nhé, cao lên khoảng độ 20 đến 30 cm. Chúng ta cũng tránh mặc những cái quần áo nó quá chật. Về mặt thuốc men thì người ta cũng khuyên là có nhiều trong những cái trường hợp mà những cái bệnh này nó rất là nhẹ chẳng hạn thì chúng ta cũng có thể uống một vài cái gói, ví dụ như Fosfalogen, Maalox. Đấy là những cái trường hợp nhẹ. Nặng hơn thì hoặc là tốt hơn là chúng ta phải dùng các cái thuốc người ta gọi là thuốc ức chế bơm proton, thí dụ như thể là omeprazole, như esomeprazole, như lansoprazole. Đấy thì những cái thuốc này nó sẽ quản lý cái trào ngược dạ dày thực quản của chúng ta rất là tốt. Vâng, xin cảm ơn những lời khuyên của Phó Giáo sư Đào Văn Long. Thưa quý vị khán giả, với những lời khuyên của Phó Giáo sư Đào Văn Long vừa rồi, hẳn quý vị khán giả đã biết được chúng ta cần phải xử lý như thế nào đối với căn bệnh này. Chương trình tư vấn sức khỏe của chúng tôi đến đây xin được kết thúc. Hẹn gặp lại quý vị khán giả trong các chương trình sau.